Chào các bạn, trở lại với kênh Minh TV của mình. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn đến với một địa điểm linh thiêng nổi tiếng tại vùng đất Cà Mau. Đó là trung tâm hành hương Thánh đường Tắc Sậy, nơi gắn liền với cuộc đời và sự vụ của linh mục Francisco Xavier Trương Bửu Diệp, một nhân vật được đông đảo tín hữu Công giáo Việt Nam kính mến. Những ngày này, không khí tại Tắc Sậy trở nên đặc biệt hơn bao giờ hết. Khắp khuôn viên nhà thờ, các công việc chuẩn bị đang được khẩn trương thực hiện để chào đón một sự kiện quan trọng của Giáo hội Việt Nam, thánh lễ tuyên phong chân phước cho cha Francisco Xavier Trương Bửu Diệp vào ngày 2 tháng 7 năm 2026. Từ những khu vực bên ngoài nhà thờ, khuôn viên hành hương cho đến các công trình phục vụ khách hành hương, tất cả đang được chỉnh trang sắp xếp để chuẩn bị đón đông đảo các đoàn tín hữu từ khắp nơi đổ về tham dự sự kiện đặc biệt này. Dự kiến có tới hơn 70.000 người về thánh đường Tắc Sậy để dự lễ tuyên phong chân phước cha Trương Bửu Diệp. Trước khi dạo một vòng xem không khí chuẩn bị cho ngày lễ tuyên phong chân phước, chúng ta hãy cùng tìm hiểu đôi nét về cuộc đời của vị linh mục đã trở thành biểu tượng đức tin của nhiều thế hệ người dân miền Tây Nam Bộ, cha Francisco Xavier Trương Bửu Diệp. Cha Trương Bửu Diệp sinh ngày 1 tháng 1 năm 1897 tại họ đạo Cồn Phước, làng Tấn Đức, nay thuộc khu vực Mỹ Luông, chợ mới của tỉnh An Giang. Ngài sinh ra trong một gia đình Công giáo. Ngay từ nhỏ, cuộc đời của Ngài đã gắn liền với đức tin và con đường phục vụ giáo hội. Năm 1904, khi mới 7 tuổi, sau khi mẹ của Ngài qua đời, gia đình Ngài chuyển sang Bát Tâm Bang, Campuchia sinh sống. Sau đó, Ngài bắt đầu hành trình tu học tại Tiểu chủng viện Cù Lao Diên, rồi tiếp tục học tại Đại chủng viện Nam Vang. Năm 1924, Ngài được thụ phong linh mục chính thức
bước vào sứ vụ chăm sóc đời sống tinh thần cho cộng đồng Công giáo. Sau nhiều năm phục vụ tại nhiều nơi, năm 1930, cha Francisco Xavier Trương Bửu Diệp được bổ nhiệm về làm linh mục chánh xứ Tắc Sậy, vùng đất thuộc tỉnh Bạc Liêu trước đây. Tại đây, trong suốt khoảng 16 năm, Ngài đã đồng hành cùng bà con giáo dân xây dựng đời sống đạo và chăm lo cho những người nghèo khó trong vùng. Điều khiến nhiều người nhớ đến cha Diệp không chỉ là vai trò của một vị linh mục, mà còn là hình ảnh một người mục tử luôn gắn bó với cộng đoàn. Trong những năm tháng đầy biến động của lịch sử, Ngài đã chọn ở lại cùng giáo dân Tắc Sậy, thay vì rời đi để bảo vệ sự an toàn cho bản thân. Ngày 12 tháng 3 năm 1946, cha Trương Bửu Diệp qua đời tại vùng đất Bạc Liêu trong hoàn cảnh được giáo hội nhìn nhận là sự hy sinh vì đức tin. Sau khi qua đời, lòng kính mến dành cho cha Trương Bửu Diệp ngày càng lan rộng. Mộ phần của Ngài tại nhà thờ Tắc Sậy trở thành điểm hành hương quen thuộc, thu hút đông đảo khách hành hương từ nhiều nơi tìm về, cầu nguyện và tưởng nhớ. Ngày 2 tháng 7 năm 2026, lễ tuyên phong chân phước cho cha Francisco Xavier Trương Bửu Diệp được tổ chức tại Tắc Sậy sẽ trở thành một dấu mốc quan trọng, ghi nhận cuộc đời phục vụ và hy sinh của một vị linh mục đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng nhiều người. Thánh lễ tuyên phong chân phước cho cha Trương Bửu Diệp do Đức Hồng Y Luis Antonio Gestapo, Tổng trưởng phân bộ khởi đầu loan báo tin mừng chủ trì theo ủy nhiệm của Tòa Thánh. Dự kiến trong ngày lễ trọng đại này, rất đông các linh mục, tu sĩ và khách hành hương sẽ quy tụ về Tắc Sậy để cùng tham dự nghi thức tuyên phong chân phước. Sự kiện không chỉ mang ý nghĩa tôn giáo mà còn góp phần làm nổi bật giá trị văn hóa lịch sử và đời sống tinh thần của người dân vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Khu lễ đài chính được xây dựng trên khu đất rộng khoảng 5 hecta, đối diện nhà thờ Tắc Sậy. Có mái che, bố trí ghế ngồi và có thể phục vụ khoảng hơn 12.000 người, chủ yếu dành cho các linh mục, đồng tế, tu sĩ và khách mời. Ngoài ra, giáo phận còn bố trí nhiều khu vực có bóng mát xung quanh dành cho khách hành hương tự do. Đây là khu lễ đài chính, có mái che và ghế ngồi dành cho các linh mục, đồng tế, tu sĩ và khách mời. Rồi cái cánh nào nó dư ra bạn cắt cho nó vừa với cái cánh chung của nó sẽ đẹp. Tượng Cha Diệp trong khu lễ đài. Vừa trẻ đi nó quay xuống. Mọi người luôn ơi. Khu vực dành cho khách hành hương tự do được trang trí màn hình LED. Các nhà nghỉ, khách sạn, quán ăn uống, bãi giữ xe phục vụ khách hành hương dọc quốc lộ 1A bên ngoài thánh đường Tắc Sậy. Đây là cha thương gia đình nhà mình.
xuất sắc. Qua hành trình đến với nhà thờ Tắc Sậy, trước thềm lễ tuyên phong chân phước cha Francisco Xavier Trương Bửu Diệp, chúng ta có thể cảm nhận được không khí trang nghiêm, sự chuẩn bị chu đáo và niềm mong chờ của đông đảo khách hành hương hướng về sự kiện đặc biệt ngày 2 tháng 7 2026. Hy vọng video hôm nay sẽ giúp các bạn có thêm một góc nhìn về trung tâm hành hương Tắc Sậy trong những ngày chuẩn bị cho một dấu mốc quan trọng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn trong những hành trình tiếp theo nhé.